Vâng, thưa các bạn, bây giờ chúng ta đang có mặt ở trên phố Đào Duy Từ rồi. Lúc này đã là 5 giờ, gần 5 rưỡi rồi. Và suýt soát đến cái giờ hẹn mà đi cây hẹn với cả cô ấy. Không biết lúc này thì cô đã dậy chưa? Trong này thì cũng tương đối tối, đâm ra đi cây có chuẩn bị sẵn một cái đèn led này, được bật lên từ cái điện thoại này. Bây giờ chúng ta sẽ vào đây nhé. Ở bên trong kia thì sáng sủa hơn này, nhưng mà chỗ này thì lại tối. Vào đây thì sáng rồi. Để cái cây tắt cái đèn này đi. Đấy, vào đây thì chúng ta không cần phải bật đèn nữa. Đấy, trong này sáng rồi. Nhà này mang cái nét rất là cổ kính, rất là phố cổ. Hello, con chào U. Theo đúng hẹn thì con lên đây. Thầy con dậy chưa? Hôm nay con quyết định con phải túm bằng được hết cái hình ảnh này, không để trượt một hình nào. Hôm nay lạnh đúng không ạ? Hôm nay lạnh con phải mặc cái bộ này chứ còn bình thường là con cứ mặc cái kia là quen rồi. Sau một thời gian mà đi cây nằm vùng ở trên cái khu phố cổ này thì đi cây cũng phát hiện ra rất là nhiều những cái điều mới lạ và thú vị. Mặc dù là mình cũng là dân Hà Nội thật, nhưng mà khi mà nằm vùng ở trên cái khu phố cổ này thì lại biết được thêm nhiều thông tin hơn. Và đặc biệt là những cái thông tin về những cái quán ăn trong cái khu vực phố cổ này. Có một trong những cái điều mà đi cây trăn trở cũng như là đi cây muốn làm tốt hơn, đấy chính là làm thế nào để truyền tải được những cái nét văn hóa, những cái nét Hà Nội xưa. Và đặc biệt khi đối với cả ẩm thực này thì đi cây cũng rất là muốn làm thế nào để lấy lại được những cái nét xưa của người Hà Nội. Qua một thời gian thì đi cây cũng nghe ngóng biết thêm được một quán cực kỳ là cổ truyền ngày xưa nhé thưa quý vị và các bạn. Đi cây nghe nói đến cái quán bánh chưng gù bà Tòng. Nghe nói rằng là cái quán này ngày xưa cực kỳ là nổi tiếng luôn. Và cả cái quận Hoàn Kiếm này khi mà nói đến bánh chưng gù bà Tòng thì ai người ta cũng biết đến, nó quá nổi tiếng rồi. Nhưng mà đến cái thời điểm bây giờ thì gần như là bị thất truyền, cũng như là mai một đi khi mà cái quán bánh chưng này không có người theo đuổi cũng như là có cái tiềm lực để phát triển cái ngành nghề truyền thống. Tuy nhiên đối với cả đi cây là một người rất là yêu Hà Nội, yêu cái hương vị truyền thống thì đi cây sẽ quyết định cùng với quý vị và các bạn chúng ta tìm lại cái quán này, tìm lại cái hương vị xưa để xem rằng là vậy thì cái người xưa người ta thưởng thức những cái món ăn có tinh túy hay không. Bây giờ quý vị và các bạn hãy cùng đi cây theo dõi cái cuộc hành trình này nhé. Đảm bảo sẽ rất thú vị, ly kỳ và hấp dẫn. Quý vị và các bạn trước khi mà bắt đầu vào phần chính của video, đừng quên ấn like, đăng ký để động viên đi cây làm tốt hơn trong những cái video sau. Bà bán nước hả bà? Mở hàng cho bà nhá. Con nhìn bà là con thấy phúc hậu, con muốn mở hàng cho bà luôn rồi. Con uống nóng uống đá nào? Dạ con uống nóng đi. Uống nóng nhá. Vâng ạ. Bà già như này bà còn nuôi một thằng con à? Già rồi mà vẫn nuôi một thằng. Vẫn phải nuôi một thằng. Thằng già hay thằng trẻ? Già trẻ 53 tuổi. À thế là con bà. À thế à? Già rồi nó Vâng. chẳng còn đỡ được mình cái gì cả. 85 rồi á? Vâng, con uống được. Ui dồi ôi, con nhìn bà con tưởng chỉ 70 thôi. 85 con à? Sinh năm 35 mà. À thế à? Thế bà là dân phố cổ à mà? Ở đây coi như là Bà ở đây thì năm bao nhiêu? bà đẻ ở Hà Nội này, bà Vâng. đi tản cư lúc 10 tuổi thì bà mới đi tản cư. À. Đánh phá coi như cách mạng 8 thì bà Vâng. mới đi. Vâng. Đi đến năm 19 tuổi thì bà lại về. À đấy ạ. Giờ. Thôi con nói thật là con cũng có bố mẹ tuổi như bà, con nghe đấy là con thương bà lắm, con nói thật đấy. Con bây giờ con chỉ mong được báo đáp bố mẹ thôi. Đáng nhẽ bà phải được như thế
rồi. Thôi có lời hết, có lời thế để cho bà khỏe. Vâng. Bà kiếm bà ăn xong rồi lương hưu của bà cho nó. Có 5.000 đấy con ạ. Tôi con biếu bà gọi là cho bà ăn hàng. Con nghe nói là ở trong khu phố cổ này ngày xưa có một hiệu gọi là bánh chưng gù bà Tòng đấy, bà có biết không? Bà có. Chết, bây giờ những cái danh hiệu bây giờ chết lâu rồi con. Cái hàng ngũ của bà là hàng ngũ cháu. Thì còn đến bây giờ, nhưng mà giờ người ta đi cắm mặt. Cháu thấy bảo là từ năm mấy ở phố cổ đấy cơ. Bà cũng không đi lại tiếp xúc, bà vì bà về được tháng 10 rồi, tháng 10 năm sau bà đi làm rồi. Bà đi làm bà ở cơ quan suốt, bà không về đâu. Very cool. Where are you from? Guatemala. Guatemala. Yeah. Hawaii. Hawaii. Why you dancing here? What? Why you dancing here? Oh, because we're fun. Có cái gọi là hiệu bánh Chưng gù nổi tiếng bà Tòng ấy, bà có biết ở đâu rồi nhỉ? Ta chịu. Đấy là tôi chịu. Đấy là anh lại phải đến với chỗ khu vực đấy hỏi những người già thì ta biết. Cứ hỏi những người trẻ 50 không biết. Con chào bác, con chào bà. Bác bà, con là người yêu Hà Nội ấy, đi du lịch ấy. Thì con nghe nói là ở trong phố cổ mình ngày xưa và cái thời xưa cách đây cũng lâu rồi, khoảng 40-50 năm rồi. Thì ngày xưa là có cái gọi là quán bánh chưng gù bà Tòng ấy, thì cô mấy bà có biết, có nghe nói đến cái quán bánh chưng gù bà Tòng không ạ? Con thấy bảo nổi tiếng mà ngày xưa cả quận Hoàn Kiếm ai cũng biết. Bà có nghe thấy không? Quán bánh chưng bà gì? Bà Tòng. Bà Tòng. Bánh chưng gù bà Tòng bà có biết không? Cái bánh chưng của bà ấy thì tôi biết, nhưng mà bây giờ bà ấy mất rồi. À thế à? Chứ không còn nữa. Vâng, đấy là thời những năm bao nhiêu đấy hả bà? Cũng phải 20-30 năm nay rồi. À thế à? Vâng. Thế bà ấy ngày xưa là bà cứ đi phố, thế bây giờ thì có con cháu có bán ở đâu không bà? Con cháu bán. Thế là con cháu thì không hiểu là con bà ấy bán hay cháu bà ấy bán thì cái lấy không rõ. Thế con dâu của bà ấy Vâng. thì cái hôm ấy là có việc, nhà có việc thì cháu nó mới đến nó mua. Vâng. Thì không biết là cửa hàng nào thì không biết. Vâng. Nhưng mà nó đến nó mua mấy cái bánh chưng vừa nóng mà vừa ngon. Hỏi những người bán bánh chưng. Hiền Hoài Nhai có mấy hàng bánh chưng. Vâng. Nó hỏi xem là người ta có biết không? À đúng rồi, đúng chính xác. Có khi phải ra những quán bánh chưng không hỏi như thế mới biết. Và bây giờ người ta cũng không biết được rằng là con cháu của bà ấy đang bán ở đâu. Thì đi cây cũng sẽ đi tìm một quán bánh chưng, sau đấy thì hỏi cái quán bánh chưng nào đấy. Bởi vì là có thể cùng là quán bánh chưng với nhau thì người ta sẽ biết được rằng là quán bánh chưng đấy nó ở đâu. Chú ơi, cho cháu hỏi quanh đây có quán bánh chưng nào không nhỉ? Bán bánh chưng nhỉ? Không phải. Em chào chị ạ. Nhà mình bán bánh chưng đấy hả chị? Chị ơi, em xin phép em làm phiền một chút ấy. Em đang muốn tìm cái quán bánh chưng bà Tòng mà ngày xưa bán hàng ấy. Bánh chưng gù bà Tòng ngày xưa ấy chị ạ. Đào Duy Từ á? Đào Duy Từ ấy ạ. Chị có biết địa chỉ bao nhiêu Đào Duy Từ không? Anh không nhớ đâu. Nhưng mà nó ở đoạn nào Đào Duy Từ? Bây giờ em đi đến ô Quang Trưởng nhá. Vâng ạ. Rẽ vào tay phải 5 đến 10 mét bên tay phải. À thế ạ. Chỗ đấy bây giờ còn bán bánh chưng không hả anh? Vâng. Vẫn còn bán bánh chưng kìa. Vâng. Vâng thì em cảm ơn anh nhá. Vâng ạ. Không ạ, em đi bởi vì là bà em ngày xưa hay ăn ở đấy. Hay ăn quán bà ấy, thế bảo bây giờ mày qua đấy mày mua tao một cái bánh chưng. Đấy thì Em bảo vâng. đi vẫn còn đấy. Vâng, thế em cảm ơn anh chị nhá. Không có gì đâu. Vâng. Hình như quán đấy ngày xưa là cũng nổi tiếng đúng không anh? Đúng rồi. Bánh gù bà Tòng. Vâng. Thôi như vậy là đi cây đã tìm ra được quán bánh gù bà Tòng rồi. Bây giờ chúng ta sẽ đến đấy để chúng ta xem cái quán đấy ngày xưa và nay nó như thế nào nhá.
Vâng. Bao nhiêu cái? 16 cái mang về cô ạ. Mua bánh này là nóng mà. Cho nó đầy đủ các thứ vào. Có chả cốm, giò lụa, giò bò. Cô cứ cháu xuất đầy đủ. Tương ớt, xuất đầy đủ là cả Vâng. giò cả chả gì. Vâng. Lấy cả các loại luôn à? Vâng, cho cháu đầy đủ vào. Cô cắt cho cháu luôn nhá, từng suất ra ấy. Tức là cô gói riêng cho cháu từng suất một. Mình ăn ở đây rất là nhiều lần rồi và ăn rất là lâu rồi. À thế ạ, sao anh chị mua nhiều vậy ạ? Mình mua về những người quen xung quanh ấy, làm khách thì mình mua về mình Người ta nhờ mua cho người ta luôn. Đi nhiều chỗ thì ở đây là ngon nhất, mùi rất là thơm. Vâng. Giỏi rất là giọt. Của em, chị lấy bánh chưng ạ. Bánh chưng gù phải 11 giờ cơ ạ. Alo, U ở đây là U bán những cái mặt hàng gì U? Bánh giò này, bánh nếp này, bánh khoai, bánh dày và cả bánh chưng gù đấy em ạ. Thế là ở đây là giá rổ những cái mặt hàng nó như nào đấy U? Trứng gù của nhà cô có 17.000 một chiếc, còn bánh Vâng. giò thì là 15.000 một chiếc. U ơi, là ở đây con nghe nói là nhà mình là cũng sản xuất luôn cả bánh giò, bánh chưng gù đúng không? Nhà cô sản xuất bánh trứng gù mà mấy chục năm rồi em, từ đời bác cụ nhà cô mà. À thế hả? Vâng. Thế cô nhà mình có sản xuất ở đây hả cô? Nhà cô sản xuất ngay trong nhà này này. Ui thì con có thể con vào con xem cái quy trình nhà mình được không cô? Thì Quy trình bánh trưng á. vâng. Mà cô đang sản xuất em lên làm gì? Có Dạ. gì mà phải lên. Thì cháu lên, cháu nói chung là cháu chỉ quan sát thôi, với cả cháu Kiểu nghĩ phải hỏi bà chị trưởng mà cô có đồng ý hay không được thôi em ơi. À thế ạ. Vâng, thế cháu gặp cô là cô tên là gì hả cô? Cô ấy tên là Mai. À thế ạ. Vâng, thế là đi vào đâu để cháu gặp cô ấy cô? Em cứ vào nhà cô trong ngõ trên gác đi em ạ. Cô bây giờ cô cũng làm xong phần luộc bánh cái thứ xong hết rồi cô? Cô gói xong rồi đấy, đang luộc đấy. Bây giờ là cũng rơi vào khoảng tầm 5 giờ 15 rồi. Thì đi cây có gọi, có hẹn cô là 5 rưỡi thì có mặt ở nhà cô để có thể quay được cái quy trình làm cái bánh chưng gù này. Hôm nay thời tiết se lạnh và bắt đầu vào mùa thu rồi. Mấy hôm nay thì thời tiết mưa suốt. Buổi sáng thì chúng ta có thể thấy đường ở đây là ướt này. Chỗ này là đằng sau, phía sau của chợ Đồng Xuân. Đấy, quý vị và các bạn có thể thấy không? Rất là vắng nhé. Philippines? Yeah. What's your name? Camenda. Oh, you go here alone? Quite a while. Huh? Quite a while. A bit of time that I spent here. Yes. But What? I gonna go back home the next 3 days. 3 days later. Yeah, and I'm gonna come back for like Vietnam Fashion Week in a few days time. So see you. Have a great time. Have a good day. Yes. Yes. Con chào thầy nhá. Đây chúng ta đang ở trong nhà cô Mai. Cô chú đang chuẩn bị làm bánh chưng. Tí nữa thì đi cây cũng đã làm việc hết rồi, cũng đã nói chuyện với cả cô rồi.
thì cô sẽ cho đi cây quay lại cái quy trình này để cho quý vị và các bạn chúng ta có thể cùng chiêm ngưỡng cái cách làm bánh chưng gù, một cái loại bánh chưng cực kỳ là nó độc đáo, nó đặc biệt và nó rất là truyền thống nữa. Chỗ này U gói trong vòng một ngày đấy không? Đấy, một ngày. Chỗ này được bao nhiêu cái đấy? Thịt này là thịt ba dọi đấy hả? Đây thịt ba chỉ đấy cháu ạ, nhưng mà phải lấy cái đầu thì là nó nhiều mỡ hơn thì làm nó mới bánh chưng nó mới ngậy, nó không bị khô. Đấy, mình phải lựa, có chứ, mình phải lựa coi như là thịt ba chỉ, nhưng mà phải cho tôi ở cái đầu cạnh thì là nó có mỡ nhiều hơn thì là cái bánh chưng nó mới ngậy. Nếu mà mình làm lạc không thì nó khô cháu ạ. Đấy. Sau đó mình về mình lấy rồi mình rửa sạch đi, mình để ráo nước rồi mình thái, mình trộn với muối hạt tiêu. Mình cứ cho độ 1 cân là 1 thìa. Nếu mà 5 cân thì mình cho 5 thìa, 3 cân mình cho 3 thìa. Vậy muối với hạt tiêu là mình cô trộn vào đây hết rồi. Có phải trộn muối hạt tiêu theo cái trình tự gì không hả? Không, cô cứ muối với hạt tiêu cô đổ lẫn vào nhau rồi bây giờ cô cứ xúc 3 thìa hay là 5 thìa tùy theo cân đấy. Xong thế là vừa rồi là có cả muối cô trộn xong ấy rồi. Muối với muối tinh đấy. Muối tinh. Tỷ lệ hạt tiêu với muối thì mấy phần muối mấy phần hạt tiêu? Muối thì chỉ một phần thôi, còn hạt tiêu phải 2 phần cháu ạ. Thế là sau khi mà trộn xong này thì để này trong vòng bao lâu ạ? Không, cô để độ 5-10 phút thôi. Thế là cô cho nó đều, là sau đó là cô lắm với đỗ. Đỗ này ban sáng sớm là chú phải dậy chú làm từ 2-3 giờ sáng đấy. Chú phải dậy chú thổi là phải có lại phải cho muối. Cũng phải cái gì cũng phải có muối thì nó mới đều, nó mới vừa từ trong ra ngoài được. Vâng, tỷ lệ đỗ với muối là như thế nào? Tỷ lệ muối này thì cũng xúc thìa cho cũng 1 cân 1 thìa muỗng muối. Vậy ạ. Cái thìa lúc nãy đúng không? Cũng cứ 1 cân 1 thìa. Ngày xưa là cô về đây cô làm dâu, là cô đã biết là mẹ chồng cô ngày xưa là bắt đầu từ thời chiến tranh là về đây từ thời năm 54. Năm 54 bây giờ là cụ là bán xôi chè ở chợ gạo cơ. Trên thì bến, dưới là thuyền. Lúc bây giờ nó còn cả một cái dãy đê mà lướt lên ấy là lướt lên, mỗi lần lướt lên là dân mình phải lên đê để ở. Là lợp lều lợp mái lên đê để ở, mà cứ xôi chè này là đất hàng lắm. Thế về sau cụ mới nghĩ ra là nếu mà như thế này là phải có bánh chưng, là người ta chạy lũ lụt là người ta phải có bánh để ăn, thì cụ mới quay ra học cái bánh chưng gù này. Là cụ mới lại bỏ xôi chè. Đấy, cụ bỏ xôi chè là cụ học cái bánh chưng gù này, là cụ gói bánh chưng gù từ bấy đến giờ. Nhà cô bán đắt hàng lắm, cứ phải xếp hàng ra tận ngoài cửa. Tại vì lúc bây giờ là cứ mỗi một năm là mùa tháng 6 ấy cháu, là mùa nước lên đấy. Mùa nước lên là người ta phải lên đê, người ta ở hết cắm lều cắm trại, chứ làm gì có nhà cao, nhà rộng như mấy tầng để trèo lên tầng đâu, không có. Không có. Đấy, cụ gói bánh chưng thì là bánh chưng gù của bà Tòng là rất là nổi tiếng, là từ năm bây giờ cơ. Sau đấy là cô lấy chúi thì cô theo nghề của cụ. Đấy, cô lấy chúi thì cô theo nghề của cụ. Thì là cô cũng học nghề của cụ, cô cũng gói được trên 30 năm rồi. Thế còn nghề của cụ là từ năm 54 đấy. Sau đấy thì cụ lại chuyển sang bánh giò. Đấy, và cả bánh giò nữa, cụ gói nữa cả bánh giò. Thì là bây giờ cô còn mỗi nhà cô là cô theo nghề. Đấy, cô theo nghề, thế còn là cô cũng chịu thương chịu khó là theo nghề của cụ. Đây là ảnh của cụ. Đây ảnh của mẹ chồng cô đây. Vâng. Đấy là từ bấy giờ là bây giờ thì cũng chỉ còn lại ảnh thôi. Vì ra các cụ cũng hàng trăm tuổi rồi. Đây là cô đúng không? Cô này, cô lúc giờ cô lấy chú này. Đấy. Đấy, mẹ chồng cô đây, các bà bạn đây. Các bà bạn bây giờ cũng mất hết rồi cháu, hàng trăm tuổi rồi. Vâng. Đấy, thì đây mẹ. Cô ngày xưa cũng xinh gái ghê. Hoa hậu đấy, hoa hậu ở hợ đấy. Lúc đấy là cô 27 rồi, cô 27 rồi, cô lấy chồng muộn. Cũng 27 rồi. Ngày xưa xinh gái ghê. Đấy, lúc đấy là nhà là ở đây đâu? Không, đây là nhà ngoại cô đấy. Nhà ngoại cô ngoại cô ở dưới Bạch Mai. Vâng. Thế đây còn ảnh đây là ảnh ở đây bà mẹ chồng đây. Với cả chị chồng. Đấy, đây là mẹ chồng cô và chị chồng. Đấy, đây là những cái ảnh vẫn còn chụp lưu giữ lại. Đấy, cụ ấy. Đây là cái ảnh này là cô với chú đây. Mẹ chồng đang trao nhẫn cho cô đây.
À đấy hả? Lúc bây giờ mà được một chỉ vàng là oai lắm. Ôi quá oai đấy. Cũng to chứ, đúng rồi, to. Năm đấy là năm bao nhiêu nhỉ cô nhỉ? Năm bây giờ là 586. 586, ôi một chỉ. Một chỉ nó lúc bây giờ cũng to lắm, là thích lắm. Vâng. Đấy là mẹ chồng này trao cho cô nhẫn đấy. Vâng. Thế thì là từ bấy đến giờ thì là mình cứ theo nghề của cụ thôi. Đấy, chú thì ngày xưa chú như thế này đây. Vâng. Đấy, cũng to cao đẹp dai. Đẹp dai nhưng mà điều. Nhưng mà rồi quá trình cô kể cho cháu nghe ngày xưa là cái thời chú còn trẻ, lúc bây giờ các cụ là đi chiến tranh ấy, đi sơ tán ấy, là lúc bây giờ là bố của chú là cán bộ to ra phết nhưng mà làm vùng. Vùng là làm ở trên Bắc Cạn, nó gọi là Bắc Cạn Phú Lu đấy, là rừng thiêng nước độc. Đấy, cái trên đấy mà người ta cứ gọi là có đi mà không có về. Cái thời bây giờ thế là cụ bà là theo chồng. Cụ bà là theo chồng đi kháng chiến, là lên đấy là đẻ được 3 người con. 3 người con ở trên cái đất rừng thiêng nước độc đấy, nó cứ gọi Phú Lu. Bây giờ là cô còn nhớ là như thế. Thế là cũng bị ảnh hưởng của cái nước lá lim ấy cháu ăn rồi là cái nước đấy lá lim nó rơi xuống nó độc, thế là cũng bị ảnh hưởng teo cơ đấy. Cái này thì nó cũng đơn giản thôi mà cháu, nó cũng là nghề từ ngày xưa mà. Cứ nói bánh chưng gù Bà Tông thì cả cái quận Hoàn Kiếm này ai cũng biết. Cứ nói đến bánh chưng gù là ở đâu cũng phải về đây mua. Người ta còn đặt rất là nhiều để người ta gói lá xanh lạt đỏ bên ngoài để đi hầu nữa. Vâng, thế bây giờ còn mỗi mình cô chú làm này ạ? Thì nó cũng bây giờ thì các bọn trẻ thì nó cũng chẳng theo đâu cháu ạ. Nó cứ lần bần như này là nó ngại lắm. Là nhà cô đã vẫn cứ đi săn mới giữ cái mối này, cái mối lạt này này. Đấy, chứ nhiều nhà là người ta không gói bằng lạt này đâu, người ta buộc bằng dây ni lông. Thế ngày xưa là bánh chưng Bà Tòng hay bánh giò Bà Tòng? Bánh chưng Bà Tòng đã. Đấy, nhà cô đầu tiên vẫn là bánh chưng. Cái bánh chưng vẫn là đầu tiên đã. Thế xong bắt đầu nhà cô mới dần nhà cô mới gói ra bánh giò. Ngày xưa cô về cô làm dâu, cô gói này nó rơi lả tả ra, mẹ chồng còn nếu mà gói mà không khéo mà gạo mà cứ vãi ra là cụ mắng cho té tát rồi. Đâu ví dụ trong cái công đoạn mà cô gói thì cái vỗ như nào này? Đây cô làm cho cháu nghe, dựng cả lên này mà cháu không làm thì có mà rơi hết cả gạo. Đây cô dựng ngược lên như này. Đấy, cô vỗ này cho gạo nó dồn vào cho nó chắc cái bánh. Bắn nếu mà vỗ mình nó bắn ngược. Đúng rồi, đúng rồi, mà cái làm này thì cái hạt gạo nó chắc vào với nhau, mình gói cái bánh nó chắc, nó không bị lỏng. Công đoạn này mà làm không tốt thì nó sẽ bị lỏng. Úi rồi nó lỏng bánh thì không ăn được đâu cháu ơi. Nước nó vào xong cái bánh nó nhã nhà ấy. Đỗ là mình phải thổi xong rồi mình giã đỗ ra. Nó mới mịn được. Thế xong rồi mình cho nhân vào rồi mới đỗ, xong rồi mình nắm. Trước khi nắm là phải đi găng tay vào không là nó dính. Thế là bây giờ là đỗ với cả gạo thì tỷ lệ như nào với nhau cô? Gạo phải 1 yến. Gạo 1 yến, còn đỗ thì 5 cân. Đấy. Phải gấp đôi đúng. Đúng rồi, gạo phải gấp đôi. Cái gói này cũng khó ra phết đấy. Nó cứ gạo mà không gói khéo là gạo nó cứ rơi lả tả ra. Cái này bắt buộc phải gói bằng tay. Không, thủ công toàn phần. Cái gì cũng phải thủ công chứ không làm được bằng máy móc. Đấy, lá mình cũng phải chọn lá xanh tươi. Đấy, xong mình rửa lá đi. Ngày nào cũng phải lấy lá, chứ cái lá cũng không để lưu được. Dạ. Ôi, ngoài ra thì còn có cái lưu ý gì trong cái lúc mà làm bánh chưng gù này không ạ? Những cái nói chung là những cái là cô cũng nói hết với cháu rồi, là mình phải, cái quan trọng nhất là mình gạo mình kén, cái gì mình cũng phải kén. Cái gạo nếp cái hoa vàng này, nó phải là gạo nếp cái hoa vàng thì nó mới dẻo được. Mình để 2-3 ngày nó không bị lại gạo. Cô nói đến gạo, việc ngâm gạo thì mình ngâm như nào cho đúng? Mình vo đi, vo sạch đi. Mình vo, mình phải tráng của nó 3-4 nước mà. Cái nước nó trong ra, nó không làm cho cái gạo chua, nó không làm cho cái gạo nó bị lên men. Thế là mình mới ngâm độ khoảng 4-5 tiếng hay nửa ngày gì đấy. Thì là nó lở ra thì là bắt đầu mình lại tráng xong mình xóc muối. Muối gạo mình xóc mình trộn đều lên. Thì nó mới ngấm vào gạo. Cứ gạo cũng phải có muối, mà đỗ cũng có muối, mà thịt cũng phải có muối. Thì cái bánh của mình nó mới ăn từ trong ra ngoài nó mới đều. Nó không bị nhạt, chỗ này mặn chỗ kia. Dạ vâng. Cháu uống nước gì hả cháu? Chú cho cháu một cốc trà đá nhá, với cả cho cháu một điếu thuốc luôn. Rồi, một cốc trà đá, một điếu thuốc đúng không? Ok. Đây, nước của cháu đây. Vâng, cháu cảm ơn chú nhé. Bây giờ chúng ta sẽ dở bánh này ra ăn thử. Đây, quý vị và các bạn có thể thấy này, nó rất giống một cái bánh giò, nhưng mà đây lại là một cái bánh chưng. Rất là nóng nhá. Đây là cái bánh chưng mà mới được lấy ra từ lò luôn. Đi cây có xin phép cô ấy vào tận lò để quay, lấy ra từ lò. Wow, nóng không? Quý vị và các bạn có bao giờ thấy một cái bánh chưng mà nó lại hình như vậy không?
bánh chưng gù của bà Tòng. Ôi may quá, con mượn bác cái thìa. Đấy, bác có cái thìa này thì con đỡ phải ăn cắn. Đấy, thế là mượn được bác quán nước cái thìa rồi. Đây chúng ta có thể thấy rằng là bánh chưng này, bên ngoài là rất là dẻo này, là dính nhé. Đó. Rất là dẻo. Đánh vào. Đó, rất là dẻo. Ăn rất là dẻo, thơm, nó có cái vị đậm. Nói chung là về cơ bản để đi cây thấy rằng là nó cũng giống như là cái hương vị bánh chưng bình thường. Nhưng mà nó khác một chút là nó rất dẻo. Nhưng cái này nó có cái vị đậm đặc trưng và nó lại rất là dẻo này. Ăn như thế này có lẽ chúng ta cũng không cần phải thêm cái giảm gia vị gì. Nhưng mà nếu mà ai thích ăn thêm những cái hương vị cay hay là xì dầu Maggi thì chúng ta cũng có thể là cho thêm vào. Còn đây là đi cây thưởng thức cái hương vị nguyên chất của nó. Gạo nếp này thì nó rất là thơm dẻo, nhưng mà thêm tí đỗ vào thì ăn nó bùi hơn. Đó, bây giờ đến phần thịt này. Thịt ở đây chúng ta thấy là thịt nó có mỡ này. Đó, quý vị và các bạn có thể thấy là nhìn cái miếng thịt mỡ này đã thấy ngon rồi này. Ấy. Ăn đến phần thịt mỡ thì ngon tuyệt vời luôn thưa quý vị. Wow, chúng ta nhìn này. Ở đây là còn cái miếng bì nhá. Đây là thịt ba chỉ này. Chẳng biết quý vị và các bạn có giống đi cây không, nhưng mà đi cây ăn những cái thể loại bánh như thế này là chỉ thích cái miếng thịt mỡ như vậy thôi. Miếng thịt mỡ sau khi mà đã ninh hoặc là đã nấu một thời gian lâu rồi thì nó mất hết cái chất béo rồi. Ăn vào nó sẽ tan ở trong mồm. Rất là ngon nhá. Nhìn thấy chưa, miếng thịt mỡ bì nhá. Rất là tuyệt vời. Ăn có vị hạt tiêu thơm lừng luôn. Ngon, quá tuyệt vời. Ngon không? Quý vị nhìn ngon không? Đấy, bên trong này toàn mỡ nhá. Không thấy nhiều thịt nạc luôn. Này, hạt tiêu này. Đấy, bên trong những cái đốm đốm là hạt tiêu này. Ăn đậm đà, không mặn nhưng mà đậm đà vừa phải, rất ngon. Thưa quý vị và các bạn, đi cây là một người rất là yêu Hà Nội. Và đặc biệt hơn là đi cây rất yêu phố cổ Hà Nội. Những cái món ăn này, mặc dù là cũng phải nói thẳng là đi cây cũng rất ít ăn những cái món nó nhiều nếp như thế này, nhưng mà nó lại rất độc đáo. Nó là cái món ăn cổ truyền của người Hà Nội. Mà nếu như quý vị và các bạn hỏi bất cứ ai khi mà nói đến bánh chưng, người ta sẽ nói đây là một món vô cùng là cổ truyền của người Hà Nội xưa. Một cái hình dáng nó rất là lạ lẫm đối với cả đi cây. Nhưng mà có lẽ đối với cả những cô chú ở cái thập niên trước thì không có xa lạ gì. Bởi vì đây là cái quán nó nức tiếng ở Hà Thành thời xưa rồi. Đi cây thấy cũng rất là đáng tiếc nếu như mà quán này về sau mai một đi mà không có người theo đuổi, duy trì cái ngành nghề truyền thống. Lúc nói với cô thì đi cây cũng rất là vui, mà đi cây nói rằng là cô có truyền nghề hay không. Thì thực ra bản chất ra thì nếu mà không có người nối dõi mà đi cây thích thì khả năng là cô cũng truyền cho đi cây đấy. Thì quý vị và các bạn, nếu như là những người yêu Hà Nội, chúng ta yêu những cái nét cổ kính, chúng ta yêu những cái thực phẩm, những cái món ăn của Hà Nội, thì quý vị và các bạn nên nhất định thử một lần cái bánh chưng gù này. Thì quý vị sẽ cảm nhận được nhiều hơn cái hương vị của Hà Nội. Video đến đây thì cũng kết thúc. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những video sau. Quý vị và các bạn đừng quên ấn like, đăng ký và chia sẻ để nhận được video mới mỗi ngày. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại. Ủa, thế ở đây là U bán hàng từ mấy giờ đến mấy giờ? Cô bán từ 8 rưỡi đến 7 giờ tối. Thế ở đây thì cô có nhận ship không ạ? Có đấy.